và quảng bá tác phẩm văn học nghệ thuật báo chí chủ đề
làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh giai đoạn 2011-2013 và bài này đã được chính tác giả hát tặng cho cán bộ nhân dân của huyện đảo Trường Sa. Giờ đây xin trân trọng được gửi đến quý vị bài hát mang tên Biển Trời Thương Nhớ. Trời rằng người màu nắng mới, và như lời tiên
chim hải âu mang đến sự yên bình. Ở giang quy nghi như những trời đông gió, trái tim dịu dàng nhưng mạnh hơn bão tố cuồng phong. Kéo tấm lòng tình tổ quân nghi, biến trời tương nhớ đời đời khắc ghi. Cảm ơn tiếng hát ca cổ rất ngọt.